Sau cuộc sắp xếp đơn vị hành chính cấp tỉnh vào năm 2025, bản đồ Việt Nam chỉ còn 34 tỉnh, thành phố. Nhưng điều thú vị không chỉ nằm ở chuyện bản đồ ít màu hơn, bản đồ kinh tế cũng bị xáo trộn rất mạnh. Có những tỉnh trước đây đứng riêng chưa quá nổi bật, nay ghép lại, thậm chí 3 địa phương ghép lại với nhau thì lập tức biến thành những khối kinh tế trị giá hàng chục tỷ đô la Mỹ. Để dễ hình dung những con số hàng trăm nghìn tỷ đồng lớn đến mức nào, chúng ta sẽ quy đổi sang đô la Mỹ. Ví dụ, GDP năm 2025 của Việt Nam tương đương khoảng 514 tỷ đô la Mỹ. Và để có những cột mốc dễ nhớ thì chúng ta hãy so sánh với những quốc gia láng giềng của Việt Nam là Lào và Campuchia. So sánh ở đây để dễ hình dung, dễ nhớ thôi chứ chẳng có ý phân biệt gì cả. Năm 2025, GDP của Lào khoảng 18,3 tỷ đô la Mỹ, còn Campuchia khoảng 51,27 tỷ đô la Mỹ theo Ngân hàng Thế giới. Hai con số này sẽ xuất hiện rất nhiều trong bảng xếp hạng phía dưới, bởi điều khá thú vị và khá bất ngờ là từ vị trí thứ 6 trở lên, nhiều tỉnh của Việt Nam đã tiến rất gần, thậm chí vượt qua quy mô nền kinh tế của Lào. Còn hai đại đô thị dẫn đầu thậm chí vượt qua cả Campuchia. Vậy, đâu là top 10 tỉnh, thành có nền kinh tế lớn nhất Việt Nam? Mở đầu top 10 là Ninh Bình mới, được thành lập trên cơ sở hợp nhất Ninh Bình, Nam Định và Hà Nam. Quy mô nền kinh tế của Ninh Bình năm 2025 đạt khoảng 342.812 tỷ đồng, tương đương 13,7 tỷ đô la Mỹ. Ninh Bình chỉ nhỉnh hơn Thanh Hóa khoảng 9.200 tỷ đồng, nên cuộc đua giành vị trí cuối cùng trong top 10 thực ra khá sát sao. Nhưng 13,7 tỷ đô la Mỹ nghe vẫn hơi mơ hồ. Thế thì đặt cạnh một quốc gia sẽ dễ hình dung hơn nhiều. GDP của Somali, đất nước nổi tiếng với cướp biển, vào năm 2025 khoảng 13 tỷ đô la Mỹ. Như vậy, xét thuần túy về quy mô kinh tế danh nghĩa, Ninh Bình mới đã lớn hơn một chút với cả nền kinh tế của Somali, một quốc gia tại châu Phi. Nếu đem so sánh với hàng xóm gần gũi hơn là Lào, thì Ninh Bình đã đạt khoảng 75% quy mô GDP của Lào. Nghĩa là chỉ riêng 3 địa phương cũ là Ninh Bình, Nam Định và Hà Nam sau khi gom vào một đơn vị hành chính đã tạo ra lượng giá trị kinh tế tương đương khoảng 3/4 một quốc gia hàng xóm của Việt Nam. Và đó mới chỉ là vị trí thứ 10 mà thôi. Nhích lên vị trí thứ 9 đó là Tây Ninh mới, hình thành từ Tây Ninh và Long An. Quy mô kinh tế là khoảng 352.000 tỷ đồng, tương đương khoảng 14,1 tỷ đô la Mỹ. Sáp nhập Long An và Tây Ninh cũng khiến hình dáng kinh tế của tỉnh thay đổi hẳn. Một đầu tiếp giáp không gian kinh tế thành phố Hồ Chí Minh, đầu kia vươn tới biên giới Campuchia. Thành ra, Tây Ninh mới vừa mang đặc tính của một vành đai công nghiệp phía Nam, vừa giữ vai trò quan trọng của cửa ngõ giao thương đất liền về phía Campuchia. Đó là lý do vị trí thứ 9 hôm nay có thể còn thay đổi khá nhanh trong tương lai. Đứng ngay trên Tây Ninh với khoảng cách chỉ hơn 1.000 tỷ đồng đó là Lâm Đồng mới ở vị trí thứ 8, được hình thành từ Lâm Đồng, Bình Thuận và Đắk Nông. Quy mô kinh tế đạt khoảng 353.220 tỷ đồng, tương đương 14,1 tỷ đô la Mỹ. Đây có lẽ là tỉnh có sự thay đổi địa lý thú vị nhất sau sáp nhập. Lâm Đồng trước đây hoàn toàn nằm trên cao nguyên, không có biển. Còn Lâm Đồng mới thì từ Đà Lạt có thể kéo một mạch xuống tận bờ biển Bình Thuận. Một tỉnh giờ có cả cao nguyên, vùng khai khoáng Tây Nguyên lẫn bờ biển Nam Trung Bộ. Tỉnh có quy mô kinh tế lớn thứ 7 tại Việt Nam, đó là một trường hợp rất đặc biệt, Quảng Ninh. Quảng Ninh không sáp nhập với tỉnh nào cả. Trong khi nhiều đối thủ được cộng sức mạnh của 2 hoặc 3 địa phương, Quảng Ninh vẫn đứng một mình, nhưng quy mô kinh tế đạt tới 368.445 tỷ đồng, tương đương khoảng 14,7 tỷ đô la Mỹ. Tốc độ tăng trưởng của tỉnh này đạt gần 12%, cao nhất trong bảng xếp hạng của 34 địa phương. Điểm đáng nể nằm ở chỗ, Quảng Ninh vẫn giữ được vị trí số 7 dù không có phần cộng thêm từ sáp nhập cấp tỉnh. Điều đó cho thấy nền kinh tế vốn có của Quảng Ninh đã thuộc nhóm rất lớn trước khi cuộc cải tổ địa giới diễn ra. Tỉnh có quy mô kinh tế lớn thứ 6 tại Việt Nam đó là Phú Thọ. Đến đây bắt đầu xuất hiện phép so sánh rất hấp dẫn. Phú Thọ mới hình thành từ Phú Thọ, Vĩnh Phúc và Hòa Bình, đạt quy mô kinh tế khoảng 412.401 tỷ đồng, tương đương 16,5 tỷ đô la Mỹ. Trong khi đó, GDP của cả nước Lào là khoảng 18,3 tỷ đô la Mỹ. Như vậy, Phú Thọ mới đã gần bằng khoảng 90% nền kinh tế của Lào, chênh lệch chỉ chưa đầy 2 tỷ đô la Mỹ. Nếu vài năm tới, Phú Thọ duy trì mức tăng trưởng cao hơn Lào và tỷ giá không biến động quá mạnh, việc quy mô kinh tế danh nghĩa của tỉnh vượt qua nước Lào hoàn toàn không phải là một viễn cảnh khó hình dung. Thậm chí còn có một phép so sánh gần như khớp hoàn toàn,
đó là quy mô nền kinh tế của Rwanda, một quốc gia tại châu Phi, đạt khoảng 16,37 tỷ đô la Mỹ, còn Phú Thọ là 16,5 tỷ đô la Mỹ. Tức xét về quy mô sản lượng kinh tế một năm, Phú Thọ mới gần như bằng cả đất nước Rwanda. Vị trí thứ 6 vì thế là cột mốc rất đáng chú ý. Chúng ta bắt đầu bước vào nhóm gần bằng một nước sang nhóm thực sự đã ngang một nước rồi. Bây giờ hãy bước vào top 5 tỉnh thành có nền kinh tế lớn nhất Việt Nam. Và chỉ tăng thêm một bậc, chuyện đó đã xảy ra. Đó là Bắc Ninh mới, hợp nhất Bắc Ninh và Bắc Giang, có quy mô nền kinh tế khoảng 522.618 tỷ đồng, tức khoảng 20,9 tỷ đô la Mỹ. Đây là nền kinh tế địa phương lớn thứ 5 của cả nước. Hãy đặt bên cạnh Lào. Bắc Ninh là 20,9 tỷ đô, Lào là 18,3 tỷ đô. Tức là Bắc Ninh lớn hơn nền kinh tế của Lào khoảng 2,6 tỷ đô la Mỹ, tương đương với khoảng gần 15%. Một phép so sánh khác cũng rất thú vị. Madagascar, quốc đảo khổng lồ ngoài khơi châu Phi, nổi tiếng với một bộ phim hoạt hình, thì có hơn 32 triệu dân, GDP là 19,62 tỷ đô la Mỹ. Như vậy, quy mô nền kinh tế Bắc Ninh mới còn nhỉnh hơn cả Madagascar. Bắc Ninh có một lợi thế cực kỳ đặc biệt. Đây là vùng sản xuất công nghiệp và điện tử có mật độ rất cao. Chính phủ đánh giá Bắc Ninh đứng thứ 5 cả nước về quy mô kinh tế và riêng sản xuất điện tử, máy tính, sản phẩm quang học tăng thêm khoảng 20%. Tiến vào top 4 là Đồng Nai mới, hình thành từ Đồng Nai và Bình Phước, quy mô kinh tế đạt khoảng 677.932 tỷ đồng, tương đương khoảng 27,1 tỷ đô la Mỹ. Con số này của Đồng Nai mới khoảng gấp gần 1 lần rưỡi của Lào. Nghĩa là nếu lấy cả nền kinh tế của Lào cộng thêm gần một nửa nước Lào nữa thì mới xấp xỉ Đồng Nai. Đồng thời Đồng Nai cũng đã bằng khoảng một nửa quy mô nền kinh tế của Campuchia. Một đối thủ quốc tế khá vừa vặn là Mông Cổ. Quy mô nền kinh tế của Mông Cổ thậm chí còn kém Đồng Nai một chút. Đây là phép so sánh nghe khá lạ tai. Mông Cổ là một quốc gia rộng lớn, hơn 1,5 triệu km, nằm giữa Nga và Trung Quốc, còn Đồng Nai chỉ là một đơn vị cấp tỉnh tại Việt Nam. Nhưng nếu hỏi câu đơn giản là mỗi năm tạo ra bao nhiêu giá trị kinh tế thì Đồng Nai mới ở hạng cân lớn hơn của cả đất nước Mông Cổ. Bây giờ hãy bước vào top 3 để thấy sự khác biệt. Vâng, huy chương đồng thuộc về Hải Phòng mới sau khi hợp nhất Hải Phòng và Hải Dương. Quy mô kinh tế 2025 đạt 734.420 tỷ đồng, tức khoảng 29,4 tỷ đô la Mỹ. Khoảng cách giữa Hải Phòng và Đồng Nai chỉ khoảng 56.500 tỷ đồng, nên cuộc đua vị trí thứ 3 năm tới sẽ rất đáng để theo dõi. Nếu so Lào với Hải Phòng thì Hải Phòng đã lớn bằng khoảng 1,6 lần. So với Campuchia thì Hải Phòng bằng khoảng 57% Campuchia. Có nghĩa chỉ riêng Hải Phòng đã tạo ra lượng giá trị kinh tế hơn một nửa toàn bộ nền kinh tế Campuchia. Nhưng mà so sánh với một quốc gia thì phù hợp nhất là Armenia, quê hương của cái anh Henrik Mkhitaryan. GDP của Armenia là khoảng 29,24 tỷ đô la Mỹ, gần như trùng khớp với Hải Phòng, chênh lệch chỉ hơn 100 triệu đô, quá nhỏ khi nói về một nền kinh tế gần 30 tỷ đô. Vậy có thể nói một cách dễ hiểu, quy mô kinh tế Hải Phòng mới gần như bằng cả nước Armenia. Và từ đây, bảng xếp hạng bắt đầu xuất hiện một khoảng cách khổng lồ bởi vị trí thứ 2 không còn ở mức 20 hay 30 tỷ đô la Mỹ nữa. Vị trí thứ 2 đó là Hà Nội. Hà Nội không sáp nhập thêm tỉnh nào bởi vì sáp nhập từ trước rồi, nhưng vẫn đứng chắc chắn ở vị trí thứ 2 với quy mô nền kinh tế là khoảng 1.587.379 tỷ đồng. Và con số này quy đổi ra đô la Mỹ tương đương khoảng 63,5 tỷ đô la Mỹ và con số này lớn hơn gấp đôi Hải Phòng. Và đây là lúc Campuchia xuất hiện. GDP của Campuchia là 51,27 tỷ đô la Mỹ. Như vậy, quy mô kinh tế Hà Nội đã lớn hơn toàn bộ đất nước Campuchia khoảng 24%. Nếu so với Lào, Hà Nội lớn hơn tới 3,5 lần. Để có thêm một đối thủ gần gũi hơn, GDP của Uganda, quốc gia châu Phi, cũng tương đương với Hà Nội. Đây là một cột mốc rất đáng chú ý. Một thành phố của Việt Nam, dù không được cộng thêm bất kỳ tỉnh nào trong cuộc sáp nhập năm 2025, vẫn tạo ra quy mô kinh tế lớn hơn cả Campuchia. Nhưng ngay cả Hà Nội cũng còn cách vị trí số 1 một khoảng rất xa. Và vị trí số 1 đó là thành phố Hồ Chí Minh, nhà vô địch không gây bất ngờ. Thành phố Hồ Chí Minh mới hình thành từ thành phố Hồ Chí Minh cũ, Bình Dương và Bà Rịa Vũng Tàu. Đây là sự kết hợp của 3 trong những trung tâm kinh tế mạnh nhất miền Nam, tạo ra một siêu đô thị kinh tế chưa từng có trong lịch sử hành chính Việt Nam hiện đại. Quy mô nền kinh tế năm 2025 của thành phố Hồ Chí Minh gần 3 triệu tỷ đồng, tương đương khoảng 118,9 tỷ đô la Mỹ. Riêng thành phố Hồ Chí Minh mới đã chiếm khoảng 23% quy mô kinh tế của toàn đất nước Việt Nam. Bây giờ hãy lấy hai nước láng giềng ra đặt cạnh nhau
thì thành phố Hồ Chí Minh có quy mô kinh tế lớn gấp khoảng 6,5 lần của nước Lào, gấp khoảng hơn 2,3 lần của Campuchia. Thậm chí nếu cộng cả Lào và Campuchia lại, tổng GDP hai nước này vẫn thấp hơn thành phố Hồ Chí Minh khoảng gần 50 tỷ đô la Mỹ. Để tìm một quốc gia có quy mô sát thành phố Hồ Chí Minh hơn, phải đi khá xa sang châu Phi. Ghana, đất nước này thì nổi tiếng về bóng đá rồi, nhưng mà Ghana vẫn kém thành phố Hồ Chí Minh một tí. Và con số gây ấn tượng nhất có lẽ nằm ngay trong nội bộ Việt Nam. Quy mô nền kinh tế thành phố Hồ Chí Minh lớn gấp gần 2 lần Hà Nội, hơn 4 lần Hải Phòng, hơn 5 lần rưỡi Bắc Ninh. Khoảng cách số 1 và số 2 còn lớn hơn toàn bộ nền kinh tế của rất nhiều tỉnh thành ở trong top 10. Vậy là nhìn toàn bộ bảng xếp hạng từ dưới lên mới thấy bức tranh khá thú vị. Ninh Bình, Tây Ninh, Lâm Đồng và Quảng Ninh đều đã đạt khoảng 75 cho đến 80% GDP của Lào. Phú Thọ là khoảng 90%. Đến Bắc Ninh thì chính thức vượt Lào. Đồng Nai lớn bằng 1 Lào rưỡi. Hải Phòng lớn khoảng 1,6 lần Lào. Hà Nội vượt Campuchia, còn thành phố Hồ Chí Minh lớn hơn 2 Campuchia cộng lại. Thậm chí Lào cộng Campuchia vẫn chưa bằng. Các tỷ lệ này được tính từ con số 2025 của các địa phương và GDP danh nghĩa 2025 của Lào và Campuchia. Tất nhiên ở đây không nên hiểu rằng thành phố Hồ Chí Minh giàu gấp đôi Campuchia, bởi vì GDP hay quy mô nền kinh tế chỉ nói về tổng quy mô sản xuất, không phản ánh đầy đủ dân số, mức sống, thu nhập bình quân, tài sản hay sức mạnh của một cái đơn vị nào đó. Nhưng nếu mục đích là để hình dung các tỉnh thành của Việt Nam sau sáp nhập đã lớn đến đâu, thì phép so sánh với các quốc gia vẫn cực kỳ trực quan. Một Bắc Ninh đã vượt Lào, một Hải Phòng ngang Armenia, một Hà Nội vượt Campuchia và một thành phố Hồ Chí Minh đã trở thành nền kinh tế gần 120 tỷ đô la Mỹ. Đó có lẽ là thay đổi lớn nhất sau sáp nhập mà bản đồ hành chính bình thường không thể hiện được. Việt Nam không chỉ tạo ra những tỉnh rộng hơn, đông dân hơn, mà còn đang hình thành những khối kinh tế địa phương có quy mô tương đương và thậm chí lớn hơn cả một quốc gia. Cảm ơn vì dành sự quan tâm. Nếu thấy thú vị, hãy đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video mới nhất. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.